chưa ở điểm tất cả tốc độ rất vừa đủ. Ousmane Dembele, Gianni Emery, Vitinha chưa có nhiều khoảng trống để Vitinha tung ra những đường chuyền có sát thương. Barcola, Vitinha, Hakimi, Ousmane Dembele, lỗi của Emre Can, một đá phạt cùng cho PSG. Và PSG chưa đủ mạnh ở trong tuyến cố định không sở hữu vệ thể cao to Marquinhos luôn rất tế hơn để thể cho trận đấu tới đây mà Maximen PSG sẽ không treo cầu trong trận này. Nuno Mendes, Ousmane Dembele